Hello, chào cả nhà. Sáng hôm nay ta lại đến với việc kể 3.000 lần câu chuyện cây bút. Câu chuyện xuyên suốt các cấp độ chiến tranh công đoạn kim cương. Câu chuyện đã thay đổi biết bao con người trên toàn cầu. Vì đến câu chuyện này, Trung cũng là người muốn thay đổi cái cuộc đời của mình. Và Trung thấy câu chuyện này là một câu chuyện hết sức quan trọng. Nó rất không bí được xuất phát và gốc gác của mọi vấn đề. Và đặc biệt hơn nữa, hôm nay là ngày đầu tiên thi kiểu vẽ. Thì cho tuần đầu tiên thì cũng là ngày cũng thấy đây là rất là ý nghĩa, và cũng thấy đây là câu chuyện rất quan trọngในcuộc đời của các bạn, cũng là ý nghĩa. Cho nên Chung mời các bạn hãy cùng Chung tương tác với câu chuyện này nha. Nếu các bạn trên tay Chung đang cầm đây là vật gì? Đúng rồi, đó là cây bút. Giả sử cái chú cuốn con chạy vào, Chung hô vật này chứ chú cuốn này, chú sẽ làm gì vật này? Nó chạy đến chú sẽ gặm này nọ. Thế chú xem đây là cây bút hay không? Không. Chú xem đây là cục xương hoặc đồ chơi để chú chơi chú gặm. Thế thì con người xem ra cây bút, chú cuốn xem đây cục xương đồ chơi. Thế thì ai đúng? Cả hai cùng đúng. Thế giới quan con người xem đây cây bút để biết là con người đã đúng. Thế giới quan chú cuốn như cuốn xem đây cục xương đồ chơi chú gặm, chú cuốn cũng đúng. Dựa sự bình đẳng thì ta hãy tôn trọng thế giới quan của nhau. Và giả sử là mặt bàn xuống để vật này chứa mặt bàn chung chú cũng tất cả cùng ra ngoài, đóng cửa tắt đèn trong không gian tĩnh lặng này. Vật này sẽ thành là vật gì? Nó còn là bút ở xương nữa hay không? Lúc này nó không là vật gì cả. Cũng là vật gì không phải là nó không tồn tại, hoặc nó mất đi, hoặc nó trắng xóa nó đến tôi, mà nó là chính nó nằm tại vị trí đó, chắc chắn một chủ thể nào đó có thể tác động đến, có thể để nó có thể trở thành, hiện tại gọi đó là tính không. Và theo lý thuyết cổ xưa thì tính không nó có tiềm năng vô hạn trở thành bất cứ vật gì. Để mà nắm bắt vào cái tính tiềm năng vô hạn, các bạn tiếp tục theo dõi nha. Khi cửa phòng mở ra, con người đi vào, đến mặt bàn, mắt nhìn vào vật này, ngay lập tức vật này trở thành là cây bút. Chú cuốn cũng vậy, nhanh chân hơn khi cửa phòng vừa mới mở ra, đi vào đến mặt bàn, mắt cũng nhìn vào vật này, ngay lập tức vật này trở thành cục xương hoặc đồ chơi. Vậy thì câu hỏi đặt ra ở đây là khi con người bằng chủ cùng đến một mắt cùng nhìn vào vật này, thì vật này trở thành là gì? Ngay lập tức vật này nó sẽ trở thành là cả hai, vừa là bút đó con người, cục xương là do cuốn. Các bạn thấy đó, từng vật không là vật gì nằm đó, nhưng mà khi con người tác động đến nó trở thành cái bút, chung cuốn tác động đến trở thành cục xương, và cả hai cùng tác động đến thì trở thành cả hai, vừa bút xương với cả con người chung cuốn. Đó là cái tính tiềm năng vô hạn. Và còn nhiều cái khác nữa. Giờ thì khi chúng ta mắt và nhìn thấy nó, ngay lập tức nó trở thành cái bút, thì nó đến từ đâu? Nó đến từ chính nó, đến từ phía chúng ta. Đúng rồi, nó đến từ phía chúng ta. Bởi vì sao? Bởi vì khi mà nó đến nó thì nó sẽ buộc mọi người phải nhìn thấy nó là cái bút, không còn là một sản phẩm nào khác. Còn ở đây chúng ta nhìn thấy nó là cái bút, chứ cũng nhìn thấy nó là xương, thì nó chắc chắn đến từ phía chúng ta. Vậy thì các bạn cho chung một cái tay thuận này, cái bút này nó đến từ tôi, cái bút đến từ tâm trí của tôi, mọi sự vật và hiện tượng đều đến từ tâm trí của tôi. Đó. Vậy thì nó đến từ tôi, từ tâm trí của tôi mới thay đổi được. Tôi thấy nó là cái bút, nhưng chủ cũng thay đổi nó thành cái xương. Thì các bạn mình có thể thay đổi được không nào? Vậy thì các bạn hãy cùng chung tôi xin ước nguyện nữa để có thể trở thành vật có giá trị hơn, chẳng hạn như viên kim cương nha. Các bạn thành tâm nhé, trở thành là viên kim cương, trở thành viên kim cương, trở thành viên kim cương. Âm ba la hô biến, nó là vật gì? Nó vẫn là cây bút, không phải là viên kim cương. Cái sai đã khi chúng ta nói là nó đến từ chúng ta, mà phải nói nó mặc dù nó đến từ chúng ta, lại xong nó đến từ việc chúng ta cầu xin ước nguyện mà cầu, và đến từ việc chúng ta giữ trong nó. Không có ba con đường này: hành động là nó và suy nghĩ. Một hành động là nó và suy nghĩ, nó sẽ vào trong tâm trí của ta đây một giờ, mà ta lại sau 2 tiếng đồng như nào nó sẽ thành hạt giống, và nó sẽ vận hành theo một quy luật của nó. Thì cũng như vậy, thì trước đến giờ mình đã thấy bật hình như thế này, màu sắc như thế này,
đặc biệt là công dụng của nó như thế này, thì nó là cây bút và nó sẽ được gieo vào trong tâm trí của chúng ta. Khi chúng ta vừa nhìn thấy nó, ngay lập tức chúng ta tâm trí của ta các hạt giống mà nở ra bao trùm lên toàn bộ sản phẩm này, buộc chúng ta phải nhìn thấy đây là không còn là một sản phẩm nào cả. Đó. Vậy thì đó là toàn bộ một câu chuyện mà chúng muốn kể cho các bạn này. Và chúng sẽ tóm tắt 4 bài học từ câu chuyện này là: thứ nhất là hãy tôn trọng thế giới quan của nhau, không ai đúng ai sai, việc đúng sai thì đã có sự thỏa thuận nhau từ trước. Các nội quy quy định đã được lập ra thì những nhất tuân theo vì đó là đúng, và để ngược điều đó là sai. Và số 2, sự vật hiện tượng đều có tính không tính có tiềm năng và trở thành bất cứ vật gì. Và bài học số 3 là sự vật hiện tượng đến từ tâm trí của mình. Thì với các bài hành thánh như thế này thì chúng ta sẽ chịu trách nhiệm 100% về những gì đã, đang và chuẩn bị diễn ra trong suốt cuộc đời của mình, thì không đổ lỗi, không oán trách, không than phiền. Và bài học số 4, mọi sự vật hiện tượng không đến từ việc chúng ta cầu xin ước nguyện mà có, và đến từ việc chúng ta gieo trồng nó thông qua 3 con đường là hành động, lời nói và suy nghĩ. Thì với bài học này thì chúng ta muốn gì chúng ta sẽ gieo trồng nó, gieo trồng nó ngay từ đầu thì chúng ta sẽ được. Vậy đó là toàn bộ câu chuyện mà tôi muốn kể cho các bạn nghe. Bây giờ theo như thầy Margaret nói thì câu chuyện này ta kể các 3.000 lần sẽ tới rõ nội dung sâu xa của câu chuyện, giúp chúng ta thay đổi được trên cái cuộc đời của mình. Thì chúng đang từng bước để cải thiện nó, để thay đổi và thay đổi cuộc đời. Thì các bạn thấy đó, nó quan trọng hay không? Nhưng mà nó là sự quan trọng của các bạn, thì bạn hãy cùng chung kể và trải nghiệm về câu chuyện này nhé. Câu chuyện của chúng ta đến đây là hết. Xin chào và hẹn gặp các bạn một ngày mai. Chúc các bạn một ngày mới tràn đầy năng lượng, vui, khỏe và hạnh phúc. Xin chào và hẹn gặp lại.